Triệu Lệ Dĩnh và Vương Nhất Bác có đang yêu nhau không? 3 chi tiết gây nên sự đồn đoán về tình yêu trên mạng. Những manh mối trong ngành giải trí sẽ không bao giờ thoát khỏi con mắt tinh tường của khán giả. Gần đây, màn ảnh chính phú của Triệu Lệ Dĩnh và Vương Nhất Bác một lần nữa trở thành chủ đề nóng vì bằng chứng tình yêu sắt đá. Khiến siêu phẩm chính phú Du Phi im ắng bấy lâu nay đột nhiên dàn dựng cảnh hồi sinh quy mô lớn. So với sự kiềm chế mà đoàn làm phim thể hiện khi hoàn thành quá trình quay phim cách đây 2 năm. Những chi tiết mà cư dân mạng phát hiện lần này có thể được mô tả là những tương tác bí mật cấp độ sách giáo khoa. Khiến người xem phải thốt lên thế hệ paparazzi này nên nhường chỗ cho những cô gái đeo kính hiển vi. Đòn nặng nề đầu tiên giáng vào những phụ kiện không dễ thấy. Trong những bức ảnh tự sướng mà Triệu Lệ Dĩnh đăng tải trong chuỗi hạt đen quấn quanh cổ tay thon thả của cô đã gây nên làn sóng bàn tán sôi nổi. Chiếc vòng tay này được người hâm mộ gọi đùa là phong cách cán bộ già Phật giáo. Giống hệt với món phụ kiện mà Vương Nhất Bác đã đeo trong buổi họp báo Storm Chaser nửa năm trước. Điều hấp dẫn hơn nữa là khi Vương Nhất Bác, người luôn đi đầu trong lĩnh vực thời trang, xuất hiện với chiếc vòng tay đơn giản này, đã gây ra sự nhầm lẫn tập thể trong giới blogger thời trang. Bây giờ có vẻ như đây là một quả trứng phục sinh được chôn cất trước. Làn sóng đường thứ 2 xuất phát từ sự trùng hợp về mặt địa lý vào đêm giao thừa. Triệu Lệ Dĩnh, người Hà Bắc, và Vương Nhất Bác, người lớn lên ở Lạc Dương, đều có địa chỉ IP ở Giang Tô. Chi tiết có vẻ bình thường này giống như mã mo trong mắt người hâm mộ chính phú. Bạn phải biết rằng Triệu Lệ Dĩnh chủ yếu hoạt động ở Bắc Kinh, Thiên Tân và Hà Bắc trong những năm gần đây. Nhất Bác chủ yếu tập trung ở Bắc Kinh và Thượng Hải. Hai người họ cùng xuất hiện ở thị trấn nước Giang Nam vào đêm đoàn tụ truyền thống. Khó có thể không liên tưởng đến một số lịch trình riêng tư. Điều thu hút sự chú ý nhất của cư dân mạng chính là chiếc áo khoác vừa được hé lộ gần đây. Chiếc áo khoác phao cổ đứng màu be mà Triệu Lệ Dĩnh mặc trong chuyến đi riêng rất giống với trang phục riêng của Vương Nhất Bác vào mùa đông năm ngoái. Các blogger thời trang đã đào sâu hơn và phát hiện ra rằng chiếc áo khoác phong cách trung tính này thực chất là phiên bản giới hạn dành cho nam giới. Điều tinh tế hơn là cả hai đều xắn cổ áo lên cùng một lúc. Ngay cả những biên kịch phim thần tượng cũng sẽ cảm thấy tự ti về sự hiểu biết ngầm của họ trong cách ăn mặc. Là một khán giả đã chứng kiến nhiều chuyện tình lãng mạn đỉnh cao, tác giả thấy hồ sơ bê bối của cặp đôi này khá thú vị. Kể từ khi hợp tác trong phi huyền thoại, hai người đã dần chuyển từ mối quan hệ chị em sang tương tác bí mật, từ việc mặc chung áo nỉ trong thời gian làm việc chung, đến cùng nhau hát trên sóng phát thanh trong tiệc đêm giao thừa, đến 3 bằng chứng thép được đào lên hiện nay, mọi sự trùng hợp đều nằm trong nhịp đập trái tim của người hâm mộ. Nhưng điều thú vị là không giống như những vụ bê bối khác của người nổi tiếng chết trong ánh sáng. Triệu Vi và Vương Tuấn Khải luôn duy trì sự hiểu biết ngầm tinh tế, không thừa nhận cũng không phủ nhận hoàn toàn, điều này dường như để lại nhiều chỗ cho trí tưởng tượng. Trong ngành giải trí, nơi mà lượng người qua lại là quan trọng nhất, chuyện tình cảm của những người nổi tiếng luôn là con dao hai lưỡi. Nhìn lại hành trình đầy cảm xúc của Triệu Lệ Dĩnh. Từ tuyên bố chính thức về mối tình với Phùng Thiệu Phong trên phim trường, cho đến bước ngoặt thoải mái sau khi ly hôn. Nữ diễn viên 85 tuổi này dường như luôn thực hành phương châm sống đàng hoàng. Là một ngôi sao hàng đầu của thế hệ mới. Cách Vương Nhất Bác tìm được sự cân bằng giữa cảm xúc cá nhân và sự phát triển sự nghiệp trước sự kiểm soát chặt chẽ của công ty quản lý có thể là điểm sâu xa hơn của vụ bê bối kéo dài này. Trong khi cư dân mạng đang tranh cãi gay gắt về việc có nên đưa ra thông báo chính thức hay không, tác giả lại nhớ đến câu thoại của Minh Lan trong Minh Lan truyện. Người ta không thể sống cả đời trong cái sân này mà cứ loanh quanh mãi được. Có lẽ với Triệu Lệ Dĩnh, người đã trải qua nhiều thăng trầm. Thà sống trong sáng và tự do như Thịnh Minh Lan còn hơn sống theo kỳ vọng của mọi người, dù sao thì cuộc sống cũng không phải là một kịch bản, chỉ có bạn mới biết được thăng trầm của chính mình. Liệu vụ bê bối này có phải là sự thể hiện cảm xúc thực sự hay là một chiến lược quảng cáo, thời gian sẽ trả lời. Nghe nói để bảo vệ mối quan hệ này, mỗi năm họ phí bảo vệ. Dù sao thì,
Bất kể tin tức này có đúng hay không, người hâm mộ chính Phú đều rất phấn khích. Các bằng chứng khảo cổ liên tục xuất hiện. Chẳng hạn như các bài đăng trên Weibo của studio, những chiếc vòng cổ, quần áo, mũ giống nhau và hành vi ra tiêu chuẩn kép của Vương Nhất Bác đối với Triệu Lệ Dĩnh trong phim. Đơn giản là bằng chứng xác thực cho bộ não tình ái. Điều thú vị hơn nữa là khi Triệu Lệ Dĩnh đi xem bộ phim Hawk có sự tham gia của Vương Nhất Bác. Cô đã đeo khẩu trang suốt chặng đường để tránh bị nghi ngờ, sợ bị nhận ra, cũng có người trong cuộc tiết lộ Vương Nhất Bác là kẻ đố kỵ. Không thích Triệu Lệ Dĩnh quá thân thiết với những chàng trai khác. Nhưng mặt khác, một số cư dân mạng phát hiện ra rằng cả hai cố tình tránh né sự nghi ngờ và hầu như không bao giờ xuất hiện cùng một khung hình. Ngay cả những tin đồn, nói rằng họ không hề ở bên nhau. Sự thật nào ẩn chứa trong tin đồn tình cảm khó hiểu này? Cái tên Vương Nhất Bác nổi tiếng trong giới giải trí hiện nay. Từ một thần tượng sáng giá trên sân khấu ca hát và vũ đạo cho đến một diễn viên ghi dấu ấn trên màn ảnh rộng. Sự chuyển mình của anh đã thu hút được nhiều sự chú ý, với ngoại hình nổi bật và sức hút độc đáo trên sân khấu. Vương Nhất Bác nhanh chóng thu hút được lượng người hâm mộ đông đảo và trở thành ngôi sao hàng đầu xứng đáng. Tuy nhiên, những màn trình diễn đầu tiên của anh thực sự đã bị chỉ trích. Kỹ năng diễn xuất của anh hơi non nớt và anh đã nhận được rất nhiều lời chỉ trích. Đối mặt với sự nghi ngờ, Vương Nhất Bác đã không lùi bước. Trong Cân, Vương Nhất Bác vào vai ông Ie. Đôi mắt đầy ắp những câu chuyện và thế giới nội tâm phức tạp của nhân vật được thể hiện một cách sống động. Trong King of Thieves chăm chỉ để diễn giải tốt hơn vai trò của một phi công thử nghiệm. Nhưng khi con đường hoa mở ra, một số yếu tố ngoài thực lực của anh cũng gây nên những cuộc thảo luận sôi nổi trong cộng đồng mạng. Trong đó, được thảo luận nhiều nhất là scandal giữa anh và Triệu Lệ Dĩnh. Vương Nhất Bác và Triệu Lệ Dĩnh là hai ngôi sao hàng đầu trong ngành giải trí, tin đồn khó hiểu giữa họ thực ra đã tồn tại từ lâu, và tràn ngập các loại manh mối thật giả đã được người xem bàn tán. Đặc biệt là những người hâm mộ ủng hộ chính Phú bác Lý Tảo Biển, họ đã hóa thân thành Sherlock Holmes, tìm kiếm những điểm ngọt ngào khác nhau từ các manh mối và không ngừng giải thích chúng. Một trong những bằng chứng gây chú ý nhất chính là sự tương tác giữa hai studio trên Weibo. Trong mắt người hâm mộ, đây không phải là sự trùng hợp ngẫu nhiên. Mỗi ngày có rất nhiều thời điểm để lựa chọn, nhưng tất cả đều được lựa chọn cùng một lúc. Ngoài sự đồng bộ, việc cả hai đeo cùng một chiếc vòng cổ và mặc cùng một trang phục cũng được người hâm mộ chính Phú coi là một gợi ý về mối quan hệ của họ, ví dụ như mặc dây chuyền hình xương mà Triệu Lệ Dĩnh thường đeo. Vương Nhất Bác cũng phát hiện có một chiếc giống vậy, anh coi đó là bảo vật. Ngoài ra còn có một số phụ kiện và trang phục tương tự khác được người hâm mộ đào ra từng cái một. Được coi là bằng chứng cho tình yêu của họ, trong mắt người hâm mộ, đằng sau những sự trùng hợp ngẫu nhiên này là những bí mật nhỏ giữa hai người, đó là lời tuyên bố tình yêu thầm lặng của họ. Ngoài ra, sự đối xử đặc biệt của Vương Nhất Bác đối với Triệu Lệ Dĩnh trong chương trình cũng khiến người hâm mộ chính Phú phấn khích. Họ quan sát kỹ lưỡng rằng khi Vương Nhất Bác đối xử với các khách mời nữ khác, anh luôn giữ khoảng cách nhất định và cư xử có phần kiềm chế. Khi đối mặt với Triệu Lệ Dĩnh, anh ấy thân thiện và chu đáo một cách khác thường, anh ấy sẽ lấy xương cô nhổ ra và cùng cô chia sẻ một bát thức ăn tệ hơn nữa. Một số fan chính Phú vì muốn ăn đường đã phóng đại và diễn giải một số chi tiết không đáng kể và cố tình liên kết chúng với chuyện tình cảm. Điều này chắc chắn sẽ làm gia tăng sự lan truyền của các vụ bê bối và mang đến những rắc rối không đáng có cho hai ngôi sao. Ví dụ, vào tháng 10 năm 2022, trong một video do Tạ Na quay tại buổi hòa nhạc của Trương Kiệt, một số cư dân mạng đã phát hiện ra một người đàn ông bí ẩn được quấn chặt và suy đoán rằng người này chính là Vương Nhất Bác. Họ nghĩ anh ấy đi cùng Triệu Lệ Dĩnh đến buổi hòa nhạc. Tin đồn trực tuyến tệ nhất là vào tháng 11 năm 2024 rằng hai người phải trả phí bảo vệ 7 con số cho paparazzi hàng năm để che giấu mối quan hệ của họ. Loại suy đoán không có bằng chứng xác thực này không chỉ không thuyết phục mà còn có khả năng gây ra tranh cãi không cần thiết. Hơn là bằng chứng này đều dựa trên suy đoán chủ quan của người hâm mộ và thiếu bằng chứng thực chất.
ngay cả khi hai studio đăng thông tin cập nhật cùng lúc nhiều lần. Thì đó cũng có thể là sự trùng hợp ngẫu nhiên hoặc do sự sắp xếp công việc của nhân viên, quần áo và phụ kiện tương tự cũng có thể là kết quả của sự tài trợ của thương hiệu hoặc sở thích cá nhân. Cái gọi lại chăm sóc đặc biệt có lẽ chỉ là vì hai người có quan hệ cá nhân tốt, Vương Nhất Bác vẫn luôn là người lịch thiệp, cho nên chỉ là quan tâm giữa bạn bè. Diễn giải quá mức sẽ gây ra hiểu lầm không đáng có, trái ngược với sự nhiệt tình của người hâm mộ chính Phú. Nhiều cư dân mạng tỏ ra nghi ngờ về scandal giữa Vương Nhất Bác và Triệu Lệ Dĩnh. Họ đưa ra nhiều dấu hiệu chứng minh hai người không hẹn hò, điều này không thể không dội gáo nước lạnh vào người hâm mộ chính Phú. Một trong những lý lẽ chính là hai người cố tình tránh sự nghi ngờ ở nơi công cộng. Từ khi xuất hiện cùng nhau trong đêm quay đến khi xuất hiện cùng nhau ở nơi công cộng. Chứ đừng nói đến bất kỳ tương tác thân mật nào trong một số lễ trao giải hay sự kiện, ngay cả khi cả hai đều có mặt, họ sẽ cố gắng hết sức để tránh đứng chung một khung hình. Thậm chí chỗ ngồi của họ còn cách xa nhau. Một số cư dân mạng cho rằng hành vi cố tình xa lánh này chỉ chứng tỏ giữa hai người không có mối quan hệ đặc biệt nào ngoài việc tránh sự nghi ngờ. Một số cái gọi là sự trùng hợp cũng được diễn giải lại. Ngoài ra, một số cư dân mạng chỉ ra rằng Triệu Lệ Dĩnh đã kết hôn lần thứ hai và có khoảng cách tuổi tác nhất định với Vương Nhất Bác. Những yếu tố này làm giảm khả năng hai người ở bên nhau, và một số người tin rằng mối quan hệ giữa hai người không thể được tóm tắt đơn giản là đang yêu hoặc không yêu, họ có thể là bạn tốt, đối tác hoặc là gì đó ở giữa. Chắc chắn là vui khi được ủng hộ một cặp đôi, nhưng mặt khác, những cư dân mạng. Sự thật là gì? Có lẽ chỉ có hai bên trong cuộc mới hiểu rõ nhất. Ngành giải trí giống như sương mù, không ai có thể phân biệt được đâu là thật, đâu là giả. Thay vì cố gắng tìm ra sự thật, tốt hơn hết là hãy thư giãn và trở thành một người quan sát vui vẻ. Thay vì lo lắng liệu họ có phải là chính Phú thực sự hay không. Tốt hơn là mong đợi hai người họ sẽ mang đến nhiều tác phẩm hay hơn trong tương lai. Đây là điều mà người hâm mộ nên chú ý nhất, tin tức hàng đầu từ kỹ năng diễn xuất. Vương Nhất Bác có thể đạt được tình huống đôi bên cùng có lợi không đánh giá nhanh hàng đầu. Là khán giả, chúng ta cũng có thể xem và trân trọng nó. Suy cho cùng, trong ngành giải trí nơi chân lý và dối trá hiện hữu khắp nơi, chính Phú Tiên có thể khiến mọi người mỉm cười.